48 giờ ở Sài Gòn. Đi đâu đây? Đi coi kịch nè. Đi ăn pizza kéo tay nữa nè. Có ăn rồi còn có đi chơi nữa nha. Đi tham quan Viện Bảo tàng Sài Gòn nè. Bên cạnh đó, ngoài ăn những món ăn của Sài Gòn như là cơm tấm nè, hay là những món ăn khác đặc sản, thì mọi người phải tìm món người Hoa để ăn nữa nha. Rồi bây giờ đi cùng tụi tôi len lỏi vào các chợ của người Hoa để ăn món Hoa nè. Thật ra món đầu tiên là tụi tôi ăn theo review á, nhưng mà lại thấy phong cách Hồng Kông này là thấy thích rồi đó nha. Anh ơi, ở đây mà cái nào mà người ta hay gọi người ta ăn nhiều ở đây á? À, ở ngoài sau này là người ta ăn nhiều. Dạ rồi. Hỏi quá trời, nhưng mà chốt lại được là sủi cảo cua với mì thập cẩm nha. Thật ra là cái này cũng ăn theo review á. Ăn món Hoa mà thấy hủ tỏi với hủ sa tế vậy là thích rồi nha. Ở đây cũng đông á, nhưng mà mình thấy chờ không có lâu lắm đâu. Quán này cũng nổi tiếng và bán cũng lâu lắm rồi, cho nên là mọi người tới thì mọi người ăn thử nha. Đó, lên món rồi nè, nhìn hấp dẫn không? Cái dĩa hành thánh này á là cái nước sốt ở trên là gạch cua luôn á nha mọi người. Nó đặc biệt là ở chỗ cái sốt gạch cua đó. Còn món mì nước á thì người Hoa họ hay làm cái nước trong trong và cái vị nó thanh thanh theo cái khẩu vị của họ. Trong cái mai cua này á thì có chả cua, mà cái dĩa hoành thánh lớn lắm, phải 2 người ăn mới hết á. Còn cái nước sốt chan lên á là gạch cua và cả thịt cua nữa, cho nên là mọi người nên thử món này nha. Mình ăn theo khẩu vị của mình thôi chứ không có review nha. Rồi qua cái món nướng một chút xíu nè, ai mà thích ăn mì Hoa thì cũng sẽ biết là nước dùng của họ Thanh. Có cả tôm, thịt, hoành thánh và cả chả cua nữa nha. Mình thấy ăn theo review nhưng mà cũng hợp khẩu vị á, cho nên là mọi người có lên Sài Gòn không biết đi đâu ăn cái gì thì ghé đây ăn ha. Rồi sau khi ăn no rồi thì mọi người có thể đi chơi một chút này. Tụi mình sẽ đi bảo tàng, và bảo tàng này là bảo tàng mỹ thuật ha. Và tại sao tụi mình lên Sài Gòn lại đi bảo tàng thì mọi người đi theo tụi mình thử ha. Hai vé bao nhiêu chú? Là hai vé này là mình được đi tham quan hết tất cả luôn. Ở đây có bán vé là tại vì mọi người có thể vào chụp hình nha. Bảo tàng mỹ thuật này được xây theo kiến trúc của Pháp và kết hợp với Trung Quốc, cho nên là mọi người thấy là ở đây rất là nhiều người đến tham quan. Lý do mà mọi người đến tham quan các bảo tàng ở Sài Gòn là bởi vì Sài Gòn đã trải qua rất là nhiều dấu mốc lịch sử, và bảo tàng mỹ thuật cũng là nơi lưu trữ một trong những sự thay đổi của Sài Gòn từ trước đến nay. Nè, mọi người thấy khách du lịch đông không? Vậy là mọi người nên đi thử ha. Mình đang quay ở đây là một trong những tác phẩm điêu khắc của bảo tàng. Ngoài ra thì còn có gốm nè và các tác phẩm nghệ thuật khác mà có khi mọi người đã từng thấy trong sách mỹ thuật hồi nhỏ rồi á. Những bức tranh sơn dầu như thế này, mọi người nhìn qua những trang sách không thì không thấy được vẻ đẹp của nó đâu. Nhìn ở bên ngoài rồi mới thấy được là những tác giả họ tài năng như thế nào để có thể tạo lên được những bức tranh sống động như vậy. À, mà ở đây rộng lắm nha, có các phòng trưng bày của các tác giả khác nhau nữa, cho nên mình chỉ quay sơ với tư cách là người tham quan thôi, chứ mình không quay hết để mọi người có tới thăm á, thì có một cái trải nghiệm thiệt là trọn vẹn nha. Còn chỗ mình đang xem á là những bài thơ viết tay của những tác giả mà họ đã soạn ra, thì cũng có thể coi là bản gốc của những cái trang thơ, trang sách mà mọi người đặt trong sách ấy. Rồi mình quay sơ bộ như vậy thôi, còn tới 21.000 tác phẩm mỹ thuật nữa. Lần sau mọi người tới Sài Gòn thì ghé tham quan ha. Tham quan như vậy mà cũng gần 2 tiếng đồng hồ đó mọi người. Rồi tham quan mệt rồi tiếp tục đi ăn ha. Quán mình sắp dẫn mọi người đi ăn á là quán pizza tự làm mà kéo bột bằng tay á nha. Rồi mọi người đi xem ở đây có gì hấp dẫn hơn là những chỗ mọi người từng ăn không nha. Rồi quán này là quán pizza 100 á, mọi người cứ search trên Google Maps là ra. Anh này là đang nhào bột đế pizza bằng tay á mọi người.
Mình nghe nói là anh chủ có học bài bản đàng hoàng á nha, thấy có chứng nhận luôn nè, cho nên là mọi người cứ nên thử ha. Ở đây có nhiều loại pizza lắm, mọi người có thể gọi là nửa này nửa kia cũng được á. Mình thì mình gọi hai vị hai loại luôn, cho nên là anh làm mỗi bên một nửa cho mình. Mà mọi người cũng nên ăn như vậy ha, để nếm được nhiều vị hơn á, tại vì nhiều quá thì hai đứa mình ăn không hết đâu. Không mà nhanh thiệt nha mọi người, làm xong bỏ vô lò chắc chừng vài phút là xong à. Bánh trong lò nóng hổi mới ra luôn nè. Cái vỏ này là gọi là anh đó làm bằng tay, kiểu như là tự làm cho nên là mình thấy nó hơi mềm nha. Và cũng mới nướng đó. Cái không phải là cái loại mà mình ăn pizza ở những có tiệm pizza mà những cái bánh mì. Cái này là cái tay bằng bột tự làm tại chỗ. Mà thấy là cũng nhanh lắm, tầm 5 phút là xong. Đó, mọi người thấy cái vỏ nó mềm mềm không? Rồi bây giờ để mình thử thử cái nha. Theo cảm nhận cá nhân của mình thì mình thấy ăn chung với mật ong và các loại ớt tự làm ở đây thì ngon thiệt á. Có cái sốt trứng béo béo á là mình cực kỳ thích luôn. Rồi pizza 100, search Google Maps là ra nha. Rồi bây giờ đi xem kịch với tôi nè, ăn không hết thì đem về. Tụi mình đi xem ở sân khấu kịch Thiên Đăng á, bởi vì tụi mình muốn xem những vở kịch tuổi thơ của tụi mình là chú Hữu Châu và chú Thành Lộc á. Do mình chờ tới sớm hơn giờ chiếu kịch cho nên là bây giờ mình sẽ đi vòng vòng ở ngoài trước khi vào lấy vé lại tới rồi. Bây giờ là gần tới giờ cho nên là mình mua trà sữa, mua nước ở dưới quầy ở dưới. Em cảm ơn nha. Hiện tại là mình đang chuẩn bị lên tầng 12 để xem kịch. Thang máy ở đây có nhiều tầng nhưng mà kịch sẽ là ở tầng 12. Đặt vé thì đã đặt online rồi. Thật sự là hồi hộp lắm luôn á, lần đầu được trải nghiệm cái cảm giác này ở ngoài đời á, nhỏ lớn toàn coi đĩa không à. Đặt vé sát sân khấu luôn á mọi người. Tự nhiên ở đâu còn lòi ra hai vé ở trên hàng thứ hai là sát sân khấu luôn á. Rồi mình không có spoil kịch nha. Hôm mình đi là cả khán phòng đầy ắp hết luôn á. Và cảm giác xem kịch mọi người diễn sân khấu gần sát mình, thực sự là cảm giác này mọi người thực sự là nên thử nha. Bởi vì kịch sân khấu là một trong những đặc sản của Sài Gòn luôn đó. Sau khi xem kịch không cũng 10 giờ tối rồi, cho nên là hẹn gặp mọi người ở tập 2 để mọi người cùng đi ăn bánh cuốn Hồng Kông với mình nha. Và những món hoa khác ở những chợ hoa nữa. Đặc biệt là mọi người sẽ biết được là Dinh Độc Lập ở Sài Gòn có gì. Mọi người có nên đi hay không nữa nha. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau. Bye bye.